Còn người thì anh đã bàn giao cho anh rồi. Em đang nghi ngờ là đối tượng lừa đến rất nhiều người. Ơ nào. Tớ có tin này muốn báo cho bạn. Tình hình là Tây lừa mẹ bạn lấy tiền ấy, mà tớ đã bắt được rồi. Bắt được rồi á? Rồi rồi, tớ lên luôn nhá, bạn đến cho tớ nhá. Rồi rồi, nhá. Chưa kịp nói hết câu bạn đã tắt máy rồi. Hắn vào đâu? Còn người thì anh đã bàn giao cho anh rồi. Thế còn hồ sơ thì anh cũng hoàn thiện rồi. Đấy, anh bàn giao lại hồ sơ cho em. Trong quá trình điều tra thì hắn ta cũng khai ra rồi, còn chỗ mỗi cái chỗ mắc vào cái chỗ tiền năm bây giờ còn vướng mỗi chỗ là cái này nó hắn chưa khai là số tiền ấy sử dụng vào những mục đích gì. Cái đối tượng dạo gần đây thì nó cũng rất là tinh danh đấy. Nếu có đối tượng lừa đảo như thế này thì ngay chừng là cũng có khai báo, chỉ sợ là nó liên quan đến các cái đường dây tội phạm nó nhiều ấy, chứ nghi ngờ là cái đối tượng này là không có một mình như thế đâu, sợ có một đường dây lớn đấy. Anh cũng nghĩ là như thế đấy, vì nếu mà một mình tay thuần này thì hắn ta không thể mà trong một thời gian ngắn thì mà hắn ta có thể lừa được nhiều nạn nhân như thế. Đấy bây giờ là lo ở chỗ là không biết là bây giờ là muốn mình tay thuần này hay là có một người nào hay là có hai ba người nữa như thế đứng đằng sau hay là cùng nhau làm cái vụ như thế không. Những cái chi vụ đều như thế này thì theo em nghĩ thì cũng sẽ có thêm những đối tượng khác mà chúng ta chưa có cái cuộc điều tra rộng hơn một chút. Với cả cái số người bị hại hiện tại trên địa bàn của anh hết ấy. Chứ còn ở trên khu vực em đang quản lý thì hiện tại chưa có đối tượng nào bị ấy cơ. Đúng rồi, vì tay này là trên địa bàn hắn thì chắc chắn hắn không dám làm được, sang địa bàn khác thì mới dám được, vì không biết gì em ta. Vì bên này anh không quen biết gì, bên Thuận này thì bên người của anh mới dễ bắt lừa, người dân bên này không nắm được rồi. Ông này như thế nào? Với đối tượng Thuận đấy thì em cũng đã điều tra rồi. Hắn là có thuê một căn trọ ở trên địa bàn của em, mà đấy là không phải là nhà của hắn đâu. Và với cả đối tượng ấy thì chỉ khi nào có khách hàng ấy thì thi thoảng mới đưa về cái phòng trọ đấy thôi. Có nghĩa là khi nào có người muốn mua đất để hắn lừa ấy, thì hắn mới đưa về cái ngôi nhà đấy để giao dịch, để bàn chuyện, đúng không? Còn cái ngôi nhà hắn ở thì hắn không đưa về, mà đưa về chúng anh trò ấy để thực hiện những hành vi lừa đảo. Đúng rồi đấy. Em có nhớ cái hôm anh mới gọi cho em là anh đang ở bên đấy đây, anh sang đấy đang thăm dò hắn, có nghĩa là anh cũng biết rồi là anh muốn anh đóng thành một người muốn mua miếng đất, là hắn ta cũng tình cờ là hôm đấy là anh cũng hỏi là đúng rồi là chỗ hắn trọ, vì hắn là thế họ nói dân đấy nói là bảo là đấy ở đấy ông này có hay mua bán đất, thì anh qua đấy là thấy ông ấy đang ngồi ở nhà, thì lúc lên thì anh cũng có hỏi dò thì hắn bảo là không có đâu, không có đất đâu, nhưng mà lúc bảo là anh đang cần đất gấp ấy, với lại tiền nong thì không quan trọng, lúc nói đến tiền thì thế ông lúc ông suy nghĩ xong ông lại bảo là bảo có một miếng đất muốn bán, em bảo cần gấp lắm, còn tiền nong thì không quan trọng đâu. Hắn nói thế thì anh bảo hắn là đưa anh đi xem, lúc quay về thì anh cũng ở đấy điều tra, thì đấy cái miếng đất ấy không phải là đứng tên của tay này, thì anh cũng hẹn hắn là hôm sau sang đấy làm giấy thỏa thuận mua bán ấy, là nếu mà hôm ấy mà anh mà làm được cái giấy thỏa thuận ấy là anh sẽ ghi âm quay lại, thì hôm ấy là anh sẽ bắt luôn. Nhưng mà không ngờ là hôm ấy đi gặp hắn ta thì hắn ta lại đổi ý, bảo không bán nữa, hoặc là hắn ta đã lừa được một cô gái trước đó rồi, hắn ta đã bán miếng đấy cho cô gái kia rồi, đấy nên là hắn mới bảo là không bán nữa. Đấy, thì anh mới biết là hôm sau cô gái đến về báo cho anh, thì em mới biết thảo nào tay đấy lại không bán đất cho anh.
Thấy cái đối tượng mưu mô xảo quyệt như này ấy, thì em đang nghi ngờ là đối tượng nhìn thấy anh nên là đối tượng nghi ngờ, cho nên là không cố tình lừa tiếp ấy. Bây giờ dù sao thì cái mảnh đất đấy là đối tượng cũng đã bán cho mấy người rồi cơ mà. Thì đối tượng toàn tìm những người phụ nữ để mà giao dịch mua bán. Đối tượng này cũng rất là tinh vi và xảo quyệt. Hắn ta tìm những đối tượng như là phụ nữ để mà lừa bán những đất đấy, vì phụ nữ nó rất là nhẹ dạ cả tin ấy, vừa đánh vào đòn tâm lý vừa rẻ đất là đẹp ấy. Thì đối tượng ấy lại giảm cái số tiền đấy xuống, nhưng mà tiền cọc thì cho đặt trước đấy, chuyển một nửa số tiền thôi, còn số tiền còn lại thì hôm sau có sổ đỏ thì lại chuyển tiếp. Nhưng mà lại cái chỗ là cái giấy buôn bán ấy, cái tay này không bao giờ cho người thứ ba để làm chứng. Đấy, chỉ có hai người mua người bán làm thỏa thuận. Đấy. Rồi chuyển cái nửa cái tiền đặt cọc, còn nửa còn lại khi nào có sổ đỏ thì hắn ta mới yêu cầu cần lấy hết số tiền. Đấy, anh tìm như thế. Nếu như bán chót lọt thì hắn chỉ cần lấy một nửa số tiền ấy cũng đủ rồi. Đối tượng khả năng là phải điều tra thêm ấy. Em đang nghi ngờ là đối tượng lừa thêm rất nhiều người chứ không phải là một trong hai người ở trên địa bàn của anh đâu. Theo anh được biết thì tay này cũng là một tay ăn chơi. Đấy, theo như em điều tra thì em cũng rõ rồi. Đối tượng này thì cũng ăn chơi, chắc là đi chơi bời nhiều, sợ là cũng thiếu thốn nên là mới đâm ra là đi lừa đảo như thế này. Đấy, bên này thì anh cũng theo hắn khai báo thì số tiền đấy hắn cũng tiêu hết rồi. Còn bây giờ quan trọng là bây giờ bên bàn giao bên cho em hết rồi đấy. Thì sang bên kia thì cái số mà tiền nong hắn đã lừa về đấy là hắn sử dụng vào mục đích gì và làm cái gì, và số tiền còn không. Rồi, vấn đề này thì khi mà em về em sẽ xử lý để hỏi xem là cái số tiền đấy là hắn dùng vào mục đích còn không, thì còn trả lại cho người dân. Đấy, như em cũng biết đấy, nạn nhân của tay tuổi này là bạn của anh ấy, thì chỗ hai mẹ con hắn, nhà thì cũng không có điều kiện gì đâu, với cũng đi sang nước ngoài kia xuất khẩu lao động cũng kiếm được chút tiền, cũng bị trộm trước, cũng bị trộm mất một phần rồi, bây giờ còn phần ít này thì với lại vừa bán ngôi nhà nữa, tức là gom để mua miếng đất cũng bị tay này lừa mất. Đấy, bây giờ hai mẹ con chưa biết thế nào ở đâu nữa, nhà thì cũng đã bán rồi. Đấy là anh cũng mong em giúp đỡ, cố gắng điều tra xem trả số tiền cho những nạn nhân vừa bị lừa ấy. Cái này em cũng hiểu mà. Cho người dân thì cũng đã khó khăn rồi, mà khi bị lừa đảo như thế thì bây giờ tinh thần người dân rất là suy sụp. Rồi cái vấn đề này thì chắc chắn là em phải về điều tra kỹ càng, xong rồi hỏi dò xem là số tiền đấy là còn hay không. Thì nếu mà còn thì mình sẽ phải quay trở lại trả cho người dân thôi. Mà nếu mà có gặp khó khăn gì hay là vướng mắc thì em cứ gọi cho em sẽ hỗ trợ. Mà cũng thôi, có khi là em cũng xin phép đây. Bây giờ về trên cơ quan thì em giải quyết một số việc nữa. Được, thế về nhé. Nếu mà có thông tin gì thì gọi cho anh nhé. Có gì thì em sẽ liên lạc lại cho anh sau. Nhé. Đấy, cố gắng chút. Em thấy. Mẹ thì mệt, ngủ cũng chưa dậy nữa. Không biết là bên Nam có điều tra được cái gì không? Mấy hôm rồi chưa có tin tức gì nữa. Không biết là ông nội đi nhà hắn, không biết hắn đi đâu rồi. Thế hắn lại bỏ trốn rồi nhỉ? Mình cũng lo quá. Gọi cho Nam xem sao. Nếu mà hắn bỏ trốn thì chắc là Nam không tìm được rồi. Hôm nay mình cũng đi theo dõi hắn nhưng mà không thấy hắn đâu. Lo quá. Hắn mà trốn thì không biết số tiền của mẹ con mình lấy đâu về nữa đây.
Nam đang làm việc đấy, gọi không đi nghe. Tranh thủ đi làm việc nhà đã. Xong tí nữa đi qua nhà hắn xem hắn có nhà không. Cứ ở thế này sốt ruột quá. Mẹ thì mệt ngủ nữa chứ. Nấu cháo cho mẹ đã. Cơm mẹ cũng chả ăn được. Mình báo tin này cho anh biết nào, cho bạn ấy đỡ lo lắng. Ra gọi cho mình nhỉ. Ai gọi nhỉ? Nam gọi à? Nam à? Bạn đang làm gì ấy? Tớ có tin này muốn báo cho bạn. Hả? Bắt được rồi á? Bây giờ hắn ta ở đâu? Rồi rồi, tớ lên luôn nhá, bạn đợi chờ tớ nhá. Rồi rồi, nhá. Ơi ơi, tớ lên luôn bây giờ rồi, nhá. Chưa kịp nói hết câu bạn ấy đã tắt máy rồi. Chắc là nghe tin bắt được Tây Thuận này, bạn ấy vui quá. Hắn ta đâu? Hắn đâu? Mình đi
đi đâu rồi? Thì cái này hôm qua bọn tớ cũng bắt được đối tượng Thuận này rồi. Hà hắn cũng khai báo là ra tất cả việc hắn đã làm. Giờ bọn tớ cũng làm hoàn thiện hồ sơ rồi chuyển sang bên tổ chức rồi. Tớ cũng bảo rồi tổ chức kia là mai bạn ấy em ấy sẽ gọi bạn đi làm việc. Bạn từ nhà với tớ chưa kịp nói hết câu thì bạn đã tắt điện thoại rồi nên là bạn không phải lên đây nữa. Thế là bây giờ chức nhận Về chức nhận bạn đã giao rồi cho chức vì đối tượng này là ở bên địa phương của chức nên là chức phải xử lý. Tớ cũng bảo chức rồi, nếu mà ngày mai thì gọi bạn lên để làm việc. Nên chắc chắn là đến chức sẽ gọi 20 con bạn lên để làm việc với thể với chiếu nữa thì chắc chắn mẹ bạn sẽ biết cả tin này thôi. À, mẹ tớ biết rồi Nam ạ. Thế mẹ bạn biết rồi à? Mẹ tớ biết rồi. Thế mẹ bạn biết tin này mẹ bạn chẳng sốc lắm à? Chuyện là thế này Nam ạ. Thì là trước ấy có lên đến nhà tớ tìm gặp tớ nói chuyện, thì hai tớ với Trúc đang nói chuyện thì mẹ tớ không biết đi đâu về ấy, thì bắt gặp tớ với Trúc đang nói chuyện thì bà ở ngoài cửa bà nghe thấy thôi. Bà cũng sốc với Nam ạ, nhưng mà tớ cũng đã trấn an bà rồi nên là bà cũng bình thường rồi Nam ạ. Bà cũng chỉ mệt mỏi mới ít thôi. Như thế là tốt. Có gì bây giờ cũng bắt được tên Thuận ấy rồi. Nhưng mà bắt được tên này rồi thì sẽ lấy lại được cái số tiền mà mẹ tớ đã bị hắn lừa. Mẹ tớ mà biết tin này chắc mẹ tớ vui lắm Nam ạ. Chỗ tay Thuận này đã bị bắt rồi. Là tớ muốn báo cho hai mẹ con bạn biết đỡ lo. Thảo nào mẹ tớ lên đấy chờ hắn thì không thấy. Tớ còn đang lo là hắn bỏ trốn Nam ạ. Hắn trong quá trình bỏ trốn thì mà tớ mới bắt được ấy. Bắt được hắn là tốt lắm rồi Nam ạ. Tớ chỉ mong là sẽ lấy lại được số tiền mà hắn ta lừa mẹ tớ. Tớ cũng mong là sẽ lấy lại được số tiền đấy cho gia đình bạn ạ. Mà còn một nạn nhân nữa cơ, hắn cũng vừa lừa xong là hắn bị tóm luôn, nên là bây giờ theo điều tra thì hắn khai thì số tiền ấy đã dùng hết rồi, nên là bây giờ cũng chưa biết là thế nào. Bạn nói cái gì cơ? Hắn lại lừa thêm người rồi á? Hắn bảo là tiêu hết tiền rồi á? Bây giờ tớ bàn giao cho chức hết rồi, có gì bên ấy chức sẽ điều tra rồi sẽ tìm hiểu bằng chứng thêm. Còn qua nắm bắt của tớ thì tay này cũng là một tay chơi bời, nên khả năng tiêu hết tiền là cũng có thể, mà cũng chưa biết được. Vì trong quá trình mà tớ điều tra đấy, khai thác thông tin từ hắn thì hắn nói thế. Với lại kiểm tra cái tài khoản của hắn thì coi như là không có tiền, nhưng mà tôi nghĩ là hắn không để tiền trong tài khoản, có khả năng hắn giấu số tiền đấy ở chỗ nào đấy, bây giờ mình chưa biết được. Mà tôi nghĩ hắn lừa nhiều người thì tiền của hắn sẽ giấu ở đâu nữa. Mà bạn bảo là hắn ta lừa thêm hai nữa à? Đấy, cái hôm tớ mới bảo rủ bạn đi theo tớ đấy để quay video đấy, định mua cái miếng đất đấy. Thì hôm tớ qua thì hắn ta nói dối bảo là không bán đâu ấy, qua là hắn bán cho cái em Huyền ấy vừa rồi ấy, là 500 triệu đặt cọc ấy, là 1 tỷ mấy cơ. Nhưng mà đấy cũng không có người làm chứng như mẹ bán ấy, mới khổ cái đấy. Cũng dùng mỗi một thủ đoạn như thế thôi, không có người làm chứng, chỉ ghi cái tờ giấy rồi chuyển sang một nửa tiền, còn một nửa thì để khi nào có sổ đỏ giấy tờ đầy đủ thì mới đưa nốt số tiền còn lại. Vì hắn ta cũng hẹn với em Huyền này bảo là hôm sau cũng cầm tiền lên rồi hắn sẽ đưa sổ đỏ cho, nhưng mà
em mới lên đến đấy thì không thấy hắn ta ở nhà, thì cứ bảo ngồi đợi đấy, thì mới sang hỏi với nhà xung quanh thì bảo là không phải nhà của hắn đâu, hắn nhờ thuê ở đấy thôi. Thế thì ra cái nhà của hắn đang ở đấy là nhà thuê à Nam? Cái nhà ấy là nhà thuê thôi. À. Thì thấy người dân bên cạnh bảo là hôm đấy sáng hôm đấy thì hắn cũng lấy đồ đạc rồi bảo là đi sớm trong ngày hôm đấy. Thì em ấy cũng lo lắng quá, thì chờ lâu cũng không thấy gọi điện không được, thì mới lên đây trình báo vụ việc với tớ, mà tớ mới đi theo mấy tìm hắn ta. Cũng là may là hắn chưa đi ra khỏi khu vực của mình, là bắt gặp là tớ cũng bắt được luôn. Nếu mà hắn đi thì không biết là khi nào mới tìm được hắn. Tớ cũng đang lo Nam ạ, may là bạn bắt kịp. Bây giờ cũng bắt được tên Thuận rồi, bạn về cũng nói với mẹ mà không phải lo lắng đâu. Mà suy nghĩ nhiều, có gì tớ sẽ cố gắng lấy lại số tiền đấy cho bạn. Thì tớ cũng đang khuyên mẹ tớ rồi Nam ạ. Và bạn làm việc đi nhá, tớ cũng đi về. Về bạn cứ ở nhà đợi khi nào bên chức gọi lên làm việc thì hai mẹ con bạn nên kết hợp với công an bên đấy để sớm điều tra ra và tìm người số tiền đấy. Mong là sớm tìm ra bằng chứng thế gọi con tớ lên sớm. Bằng chứng thì có rồi, bây giờ quan trọng là hắn giấu số tiền ở đâu. Còn bằng chứng thì có đủ hết rồi mà tớ mới bắt. Hắn cũng nhận tội rồi, bây giờ quan trọng là cái số tiền mà hắn đã lừa ấy thì hắn sử dụng mục đích gì và đang để ở đâu thì hắn chưa khai, nên là bây giờ cũng bàn giao trước rồi, nên là cái việc đấy thì cứ để trước điều tra rồi sẽ gọi hai con bạn lên làm việc. Tớ về đi. Bạn về nhé. Bạn về nhé, không phải suy nghĩ nhiều đâu. Tình hình nhá. Bộ của anh mình còn chưa dám nói với mẹ chồng, cả chồng mình cũng chưa biết. Mình ở đấy cũng không yên tâm, mình phải lên gặp anh Nam. Mình ở đây sắp rồi. Tình hình thế nào nhỉ? Ăn không ngon ngủ không yên. Mình có đòi được cái số tiền đấy không nữa. Làm sao là lấy lại số tiền đấy cho mình.
qua thì em cũng ngồi đấy cũng biết đấy. Thì cái tên Thuận này thì nó không phải là ở địa bàn của bên anh này, nên là anh cũng hoàn thiện hồ sơ rồi cũng bàn giao sang bên xã bên này. Em lo quá không biết là không biết lấy được số tiền của em không. Thì bây giờ em cứ ở nhà đợi, thì tức là bên kia nó sẽ gọi em lên phối hợp điều tra tiếp. Anh cán bộ ơi, em cũng đang lo quá. Em còn chưa dám nói với gia đình chồng, với chồng của em. Bây giờ em không biết giải thích như thế nào được. Mong anh giúp em lấy được số tiền này. Em tích cóp mãi mới được cái số tiền đấy. Anh biết là em mất một số tiền lớn này thì ai chẳng lo em. Bây giờ bọn anh cũng là giao cho bên chỗ đồng chí chức kia rồi. Cái đấy thì em cứ yên tâm đi. Vì cái đấy là trách nhiệm của bọn anh rồi. Bên đấy chắc chắn là sẽ có trách nhiệm là điều tra và tìm ra số tiền để trả cho những nạn nhân đã mất như của em đấy. Không biết là anh ấy đã lừa em bao nhiêu người nữa anh nhỉ? Thì cũng 2-3 hồ em ạ. Bây giờ cái số tiền đấy thì Em không nghĩ em mất nhiều tiền này. đấy, như hôm qua em ngồi đây cũng thấy hắn nói đấy, bảo là hắn cũng tiêu hết rồi, trả nợ hết rồi. Hắn cũng chỉ nói thế thôi, mới chưa biết là hắn đã tiêu vào cái gì, mà chưa chắc hắn đã tiêu, có thể hắn là giấu ở đâu không. Bây giờ là anh cũng giao cho bên kia thì bên kia sẽ có trách nhiệm điều tra ra cái số tiền đấy. Em không nghĩ em lại nhẹ dạ cả tin đấy. Làm sao để ra được tiền? Thì hắn ta cũng nắm bắt được là cái điểm yếu của mình là thứ nhất là muốn mua được miếng đất đẹp này. Em cũng Với hắn sẽ nói rồi thì em mua miếng đất. với lại miếng đất đấy hắn sẽ giả cho em là bán với giá rẻ, nên là mình thấy là mình vừa ưng vừa muốn mua luôn thì hắn sẽ đánh vào cái đòn đấy là hắn lừa thôi. Công nhận miếng đất đấy nó rẻ, với lại gần mặt đường quốc lộ ấy. Thì anh cũng đi xem rồi đấy, anh cũng điều tra ra hắn là anh cũng đang định cho hắn vào chồng, không ngờ đến lúc anh sang làm thỏa thuận thì hắn lại đổi ý, là hắn bán cho em trước rồi. Em đang nói chuyện với chị chủ quán đang hướng nữa thì chị muốn hỏi mua một miếng đất đẹp, thì em cũng tình cờ gặp anh Thuận ở đấy thôi, thì anh ấy có giới thiệu là anh có một miếng đất đẹp. Nhưng mà công nhận miếng đất đấy đẹp lắm. Thế là Em cũng tay Thuận này em cũng dẫn đi luôn à? Dẫn đi dẫn đi xem. xem luôn. Xong anh ấy bảo là nếu mà không mua không chốt nhanh thì anh bán cho người khác ấy. Thì em cũng thích miếng đất đấy thì em cũng tin tưởng, em cũng cọc trước. Nghĩ là hôm sau anh ấy sẽ trồng sổ, em lấy tiền thì anh sẽ lấy sổ đỏ cho em luôn. Tính ra cái miếng đất đấy 30 mét anh ạ. Nếu mà chia ra thổ thì cũng được tầm 2 thổ ấy. Nói chung là cũng rẻ nếu mà chia theo phân lô. Đấy thì hắn cũng biết là đánh vào lòng tham của mình một phần nữa. Đúng là em tham lam quá anh ạ. Thôi thì ai chẳng mắc sai lầm của em, có gì mình cũng như làm bài học cho mình thôi. Anh ơi, mà cái số tiền đấy có phải tiền của em không? Tiền của chồng em đi làm ấy. À thế là chồng của em đang Chồng của em đi làm, em có đi làm được đâu, em ở nhà. thế là bây giờ là em nói cho chồng biết chưa? Chưa anh ạ. Anh mà về em không biết nói thế nào. Thôi bây giờ em không phải suy nghĩ nhiều nữa, em cứ yên tâm đi. Có gì chắc chắn là bên chỗ đồng chí trước kia là sẽ điều tra và sẽ trả lại số tiền cho em. Ôi em cả đêm qua em đừng ngủ. Bây giờ em cũng suy nghĩ rất là nhiều, không biết có lấy lại được không. Cả đêm qua em mất ngủ. Mất toàn là cái tiền anh là chẳng suy nghĩ này. Thôi bây giờ em cứ yên tâm đi. Bây giờ sổ sách thì anh cũng bàn giao hết sang bên kia rồi, cả giấy tờ nữa. Thì khi nào có giấy mời thì em đến cơ quan bên kia làm việc. Có gì anh nói sớm cho em. Có đấy anh cũng cho số điện thoại của em rồi, bên đấy khi nào có thông tin gì sẽ gọi cho em bên làm việc trực tiếp. Thì em cứ về nhà nghỉ ngơi đi, đừng có suy nghĩ nhiều, phải ảnh hưởng đến sức khỏe. Bây giờ em cứ về nhà nghỉ ngơi đi, nếu mà có thêm thông tin gì thì anh sẽ gọi điện báo cho em biết. Có gì
sớm để mình đỡ lo. mà có giấy bên kia gọi lên để làm việc thì em cứ bên đấy kết hợp với bên đấy để sớm lấy được số tiền. Em cứ bên Xin anh giúp đỡ em nhé. đúng là khổ thật, em ấy thật, cùng tí làm sao tích góp mãi mới được bằng cái số tiền. Bây giờ muốn về làm mua đất làm nhà cũng bị tay kia lừa hết. Mình chuyển một nửa trước, nếu mà chuyển hết thì không biết thế nào nữa. Các đối tượng bây giờ có nhiều thủ đoạn tinh vi thật. Không biết là chú chức kia điều tra như thế nào nữa.